giờ em nơi phương xa, em có hay chăng tình ta ngày càng không thể cách xa. Một mình anh bơ vơ, trái tim anh mong chờ, từng ngày đong đầy nỗi nhớ. Và em có biết trái tim anh bây giờ đang giá lạnh vì thiếu hơi ấm của em. Một liều thuốc ăn khắc trong tim, mãi mãi anh kiếm tìm để trái tim này thôi mong nhớ. Mình anh bơ vơ, nỗi nhớ anh mong chờ, người ở phương xa em có hiểu. Một liều thuốc cho trái tim yêu, duy nhất chỉ một liều, đó chính là em trở về bên anh. Good.